Hello, xin chào các bạn đã quay trở lại với kênh YouTube Review 5 phút. Ở cuối tập 100, ngay khi Vương Lâm nhìn thấy không gian đột nhiên rách ra, anh ấy cũng lập tức chạy trốn để không bị nó hút vào. Thế nhưng đang đi, Vương Lâm giật mình quay đầu lại vì anh ấy cảm nhận được trong vô số thủy mệnh hồn kia lại có mệnh hồn của Lý Mộ Uyển. Không chút do dự, thân mình khẽ động, Vương Lâm lập tức lao tới. Thế nhưng gần đi tới, trước mắt anh ấy đột nhiên xuất hiện một nữ tử chặn đầu. Không nhiều lời, Vương Lâm lập tức lấy ra tinh kiếm bổ xuống phá tan thân thể nữ nhân do thủy mệnh hồn hóa thành. Sau đó, anh ấy thi triển ra từng đạo cấm chế không cho mệnh hồn kia ngưng tụ lại. Làm xong, Vương Lâm lập tức phóng đi. Tuy nhiên đến đây, anh ấy lại gặp lão già tiên di tộc lúc trước truy sát mình. Không chậm trễ, lão già kia lập tức hướng về phía Vương Lâm ầm ầm công kích. Chớp mắt, cuộc chiến giữa hai người cũng liền diễn ra quyết liệt. Mặc dù vậy, vì phải mau chóng cứu Lý Mộ Uyển, Vương Lâm đã dùng tiểu xảo rồi thoát đi. Tiếp theo, thân hình lao nhanh, Vương Lâm đi tới nơi có mệnh hồn của Lý Mộ Uyển, cầm kiếm vung lên, vách đá phong ấn thủy mệnh hồn liền tan vỡ. Đồng thời, một nữ tử hơi giống Lý Mộ Uyển đi ra, nó có ý định chạy đi thì lập tức bị Vương Lâm dùng chủ hồn bao vây lại, không cho nàng chạy thoát. Thế, nữ nhân giống Lý Mộ Uyển kia mới nhìn Vương Lâm lạnh lùng hỏi: "Người cứu ta rồi lại muốn vây khốn ta là sao?" Đáng tiếc, Vương Lâm lại lạnh như băng, khẽ quát một tiếng, hàng loạt chủ hồn đã lao tới công kích và phá tan mệnh hồn kia. Cũng nhờ vậy, vô số mệnh hồn nhỏ từ người nữ nhân kia tan vỡ, từ trong hàn vạn mệnh hồn đó, rốt cuộc anh ấy cũng tìm được mệnh hồn người mình yêu. Không chần chừ, Vương Lâm lập tức bay tới chụp lấy nó rồi đưa vào mi tâm của mình, sau đó mau chóng thoát đi. Đến khi ra ngoài, thấy lão già của tiên di tộc, Vương Lâm lập tức truy đuổi. Đáng tiếc vừa chạy, lão già kia đã bị một cái khe nứt không gian nuốt chửng. Nhìn lão bỏ mạng, Vương Lâm không chậm trễ, thân mình hướng phía xa bay đi. Nháy mắt khoảng không trôi qua, lúc này anh ấy sau một thời gian phi hành đã tới được nơi ẩn chứa mệnh hồn thuộc tính kim. Ngay lập tức, Vương Lâm cảm giác được những cây kiếm này không có kiếm hồn, bởi vậy có lẽ nó sẽ sợ kiếm hồn trong kiếm tiên của mình. Nghĩ đến đây, Vương Lâm lập tức bắt Hứa Lập Quốc ra để nó dẫn đường, và quả nhiên anh ấy đã đúng khi nhờ có gã Hứa, anh ấy cứ thế băng băng tiến lên. Nhanh chóng lướt đi, Vương Lâm sau một hồi mới dừng lại, bởi vì trước mắt anh ấy nhìn thấy vô vàn kiếm khí đang xoay vòng quanh một cây đao. Không chậm trễ, Vương Lâm liền đi tới xem thử thì bất chợt cây loan đao kia vọng ra một thanh âm thì thào nói: "Giữ kiếm hồn lại." Thanh âm vừa vang lên, Hứa Lập Quốc sợ hãi liền quay đầu bỏ chạy. Thấy vậy, cây loan đao kia lập tức phóng ra đuổi theo. Không chậm trễ, Vương Lâm liền vung tiên kiếm lên để Hứa Lập Quốc đi vào. Khoảnh khắc va chạm, chỉ thấy uỳnh một tiếng, cây đao màu bạc kia rung lên. Đồng thời ở trong tiên kiếm, Hứa Lập Quốc mặt cũng phải biến sắc và run sợ lắp bắp nói: "Cái này uy áp thực kinh khủng." Và tất nhiên, Vương Lâm cũng nhận ra, trong đầu lẩm bẩm nói: "Thanh đao này đúng là báu vật, ngươi chịu khó một chút nhé, ta sẽ trở lại cứu ngươi." Dứt lời, Vương Lâm cầm tinh kiếm chém ra một đường hất văng kiếm hồn Hứa Lập Quốc bay ra ngoài, mặc hắn ta gào thét. Tuy nhiên, cây loan đao kia quá nhanh, chỉ nháy mắt nó đã lao tới rồi thu lấy kiếm hồn Hứa Lập Quốc vào bên trong rồi biến mất. Không chậm trễ, Vương Lâm cũng liền bay đi, thoát ra khỏi cái nơi quỷ quái này. Cùng lúc đó thì ở một nơi khác, cái tinh kiếm phong rốt cuộc sau một đoạn chờ đợi, hắn ta rốt cuộc vẫn không thể tìm thấy mệnh hồn của mình. Đến đây, hắn liền phóng người đi và dẫn theo Hồng Điệp bay nhanh về phía trước. Vừa đi, Kiền Phong vừa nhìn chằm chằm vào Hồng Điệp. Tuy nhiên, cũng chẳng biết hắn ta nói gì với con rối vô hồn này, chỉ thấy cả hai cứ thế cùng nhau bay nhanh về phía xa. Cùng lúc đó, Vương Lâm sau một đoạn thời gian di chuyển, anh ấy đã tới được một vùng đất đen tối, nơi đây chẳng có mệnh hồn nào. Tiến sâu vào bên trong, bất chợt, Vương Lâm nhìn thấy phía xa có một hình bóng quen thuộc, đó chính là Hồng Điệp, kẻ thù của mình. Nhìn ánh mắt vô hồn của nữ tử kia, Vương Lâm đoán Kiền Phong cũng ở gần đây. Bởi vậy, thanh âm anh ấy lập tức vang lên quát: "Kiền Phong, ra đi!" "Tằng Ngưu, hôm nay Kiền Mỗ không rảnh để giằng co với ngươi, ta đợi ngươi ở Linh Sơn." Nói rồi, hắn hiện ra rồi nhìn vào con rối hồn điệp quát: "Lúc trước, không phải ngươi muốn tái chiến với Tằng Ngưu sao? Hôm nay ta cho ngươi cơ hội đó, lấy mạng hắn đi." Lời Kiền Phong vừa dứt, hắn ta lập tức bay đi. Còn Hồng Điệp, cô ta thì vô hồn đồng thời nghe lệnh, trong tay một cây roi xuất hiện. Thấy vậy, Vương Lâm lập tức vung tay lên, kiếm tiên trong tay chém ra một luồng ánh sáng hướng thẳng về phía đối thủ. Đối diện với nó, cây roi trong tay Hồng Điệp chỉ nhẹ vung lên, cô ta đã ngay lập tức phá tan đạo công kích của Vương Lâm, khiến nơi đây rung động. Khoảnh khắc đó, trên bầu trời ánh đỏ như tràn ngập. Nhìn sức mạnh này, Vương Lâm cũng phải kinh ngạc, bởi vì phía trước Hồng Điệp đã xoay người. Sau đó, cầm cây roi trong tay, cô ta lập tức lao về phía Vương Lâm và công kích anh ấy, khiến Vương Lâm giật mình vung kiếm tiên lên chống đỡ. Đến khi phá tan công kích, Vương Lâm lập tức cầm kiếm tiên lao lên, phóng thẳng về phía Hồng Điệp, rồi cầm tiên kiếm bổ xuống. Khoảnh khắc va chạm, chỉ thấy uỳnh một tiếng, ánh sáng chói lóa lóe lên khắp nơi này, hai người giằng co kịch liệt. Tuy nhiên, trong khoảnh khắc đối đầu đó, Hồng Điệp lại bất ngờ mở miệng nói: "Lấy mạng ta đi, Hồng Điệp ta thà bỏ mạng, chứ không muốn sống như thế này." Lời này vừa dứt, Hồng Điệp cũng liền gầm lên, sau đó cô ta cùng Vương Lâm lại tiếp tục giao đấu với nhau vô cùng ác liệt.
Giữa không trung, chỉ thấy hai người không ngừng va chạm, tạo ra một cuộc nổ lớn. Giờ khắc đó, bóng ảnh của hai người cứ như tia chớp đánh vào nhau. Càng chiến, cả hai lại càng va chạm mạnh mẽ hơn. Sau một đòn kinh người, Vương Lâm cùng Hồng Điệp mới tách nhau ra. Đến đây, Vương Lâm lùi lại rồi mang theo vẻ mặt nghiêm nghị nói: tu hành mấy trăm năm, ngươi là một trong ít đối thủ trên con đường tu đạo của Vương Lâm ta. Lần này, ta thành toàn cho ngươi. Lời anh ấy vừa dứt, thì từ trong túi trữ vật, Vương Lâm đã liền lấy ra cây diều khổng lồ mà mình lấy được từ tay lão tổ Cự Ma tộc, phất nhẹ cây diều một cái, ánh vàng trên thân nó cũng lập tức sáng lên, một luồng sức mạnh khủng bố ngưng tụ lại. Đến đây, Hồng Điệp có một chút khôi phục thần trí, cô ta nhìn Vương Lâm cười đau đớn quát: "Vương Lâm, ngươi ra tay đi!" Nghe vậy, ánh mắt Vương Lâm nhíu lại, chiến phủ trong tay vung lên, chớp mắt, chiến phủ bay ra như một đạo lưu tinh, ầm ầm bổ xuống Hồng Điệp. Cùng lúc đó ở một nơi xa, đứng dưới gốc cây tiên di thụ, nơi phong ấn lão tổ của tiên di tộc, cái tên nhất tổ lúc này cũng bắt đầu thi triển pháp ấn. Chỉ trong nháy mắt, giữa không trung, một cái đầu lâu đã liền hiện ra, rồi theo bàn tay tên kia khẽ động, nó lập tức biến ảo, rồi phóng ra một màn ánh sáng. Vô tình, ở giữa không trung, một vòng xoáy cũng được mở ra, đó chính là thông đạo để tiến vào tiên di chi địa. Nhìn nó không chậm trễ, Vân Tước Tử liền tiến vào. Thì ra, đám người kia không tiếc tiêu hao mọi thứ để đưa cường giả vấn đỉnh vào bên trong với hy vọng tìm được tu tinh chi tinh. Tuy nhiên, cũng vì vậy mà ngay khi lão Vân Tước Tử đi vào thì cánh cửa tiến vào Chu Tước Mộ cũng ầm ầm rung động, từng tiếng nứt vỡ tràn ra. Gần đó, cảm nhận được mọi thứ đang thay đổi, cái lão sứ giả mà Thác Sâm phái tới đột nhiên mở hai mắt, thân thức cũng liền tỏa ra. Vô tình cảm nhận được nó, Vân Tước Tử lên tiếng nói: "Không biết vị đạo hữu nào mượn xác nhập hồn đến đây, sao không hiện thân chân thân đi?" Lời lão vừa dứt thì tên sứ giả cùng con khỉ kia, ánh mắt chỉ mang theo vẻ băng lãnh, vẫn ngồi im tại chỗ mà thôi. Đồng thời ở một nơi khác, Chu Tước Tử lão ta nhìn về phía quả cầu mở ra Chu Tước Mộ đang không ngừng vỡ nát thành từng mảnh kia, lão ta lẩm bẩm nói: "Cao trào của ván cờ này cuối cùng cũng bắt đầu rồi." Lời của hắn ta vừa dứt thì khoảng không cũng mau chóng qua đi. Lúc này, chỉ thấy ở phía xa xăm, chiến phủ trong tay Vương Lâm đã bổ xuống. Một búa này mang theo một cỗ khí tức cường đại, xẹt qua hư không cũng khiến hư không chấn động, như là sắp sụp đổ. Nhìn nó, khóe miệng Hồng Điệp khẽ mỉm cười, nụ cười này cực kỳ vui vẻ, rất hiếm khi xuất hiện trên khuôn mặt nàng, dường như nàng đã buông bỏ số mệnh của mình. Cuối cùng, chỉ thấy nàng nhắm mắt, đồng thời cây chiến phủ kia cũng bổ tới người, ầm một tiếng, một trận rung động kinh người bạo phát, đất đá khắp nơi nổ tung tóe, khói bụi mịt mù tản ra. Đến khi mọi thứ qua đi, trên mặt đất để lại một cái hố sâu thật to, một đám khói đen từ bên trong tràn ra, áo giáp trên người Hồng Điệp xuất hiện từng đường khe nứt rồi nổ tung. Đồng thời, trên miệng nàng phun mạnh ra từng dòng huyết sắc. Trước khi qua đời, Hồng Điệp thều thào nói: "Vương Lâm, giúp ta lấy mạng Kiềm Phong, được chứ?" Đến đây thì hết tập 100 tinh nghịch, và liệu rằng tập 101 sẽ còn gì hấp dẫn? Theo dõi kênh YouTube Review 5 phút để biết thêm chi tiết các bạn nhé. Xin chào và hẹn gặp lại!